Thiếu axit dạ dày là nguyên nhân hàng đầu gây ra ợ hơi mãn tính hả? Chị bé đây này, khả năng đầu tiên là dạ dày của bạn không có đủ axit dạ dày. Nếu mà dạ dày của bạn không đủ axit, bạn sẽ bị tiêu hóa không hoàn toàn, đặc biệt là protein. Khi thức ăn không được tiêu hóa hết, khí sẽ tích tụ lại và sau đó sẽ trào ngược lên thực quản. Đây có lẽ là nguyên nhân phổ biến nhất. Muốn biết nguyên nhân tiếp theo là gì thì đón xem video tiếp theo nè.